anh rời. Ngay nơi đây con hát cùng mẹ yêu. Đây sẽ là một cái tiết mục vừa đan xen giữa nhạc và diễn xuất. Em muốn cả hai mẹ con đều có cái đất sở trường của mình. Trời ơi, thằng cu phi của mẹ. Trời, người ta lớn rồi mà còn gọi thằng cu phi là sao? Trời, con lớn cỡ nào trong đôi mắt của mẹ con cũng chỉ là thằng cu phi bé bỏng mà thôi. Cu mà còn bé bỏng nữa làm sao người ta có bồ? Trời ơi, sao ước mơ được thực hiện rồi đúng không? Vẫn còn một ước mơ nữa chưa thực hiện được. Trời, sao ước hoài vậy ông ơi? Ông ước từ hồi tiểu học tới trung học tới đại học, rồi ông tốt nghiệp đại học ông vẫn ước. Mỗi một lần ông ước là mỗi một lần vợ chồng tôi hết tiền đó ông ơi. Vì còn nguyện ước dù phải sinh ra biết bao nhiêu lần, con vẫn mãi mãi là con của mẹ thôi. Mẹ giấu anh, ba giấu anh, chị Xí Ngầu giấu anh, Bí giấu anh luôn hả? Mẹ xin lỗi vì đã giấu con. Con mới là người phải xin lỗi mẹ. Con xin lỗi vì không thể trở thành siêu anh hùng, cũng chưa từng cần đôi cánh bay lên trời cao như ước mơ. Bàn chân nhỏ bé chẳng thể bước đi khắp thế gian này. Mẹ ơi đừng khóc, xin hãy ôm con vào lòng. Và con xin lỗi vì không thể là vì sao sáng ngời. Con cứ nhỏ bé mãi mãi đẹp trong vòng tay của mẹ. Và con xin ước dù phải sinh ra biết bao nhiêu lần, con vẫn mãi mãi là con của mẹ. Con vẫn mãi mãi là con của mẹ thôi. Đón xem tập thứ 2 của Hát cùng mẹ yêu, Trao yêu thương được phát sóng lúc 20:30 thứ 3 ngày 10/1/2017 trên kênh HTV7. Hát cùng mẹ yêu 2017, gắn kết yêu thương.